Xin mời quý vị chúng ta mở mic để cùng nhau niệm Nam Mô Tassa. Namo tassa Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Good morning everybody. Xin chào buổi sáng tất cả mọi người. I don't know exactly how it is in Vietnam, the situation now, but I know that in Italy and in Europe and most of the Western country, there is a big division between people. There is people who believe the vaccine is a good thing and that it can protect and that we should do it. And there is people who believe this vaccine may be harmful or that maybe there is telling lies behind it and don't want to do it. Thì sư cô không biết là cái tình hình của ở Việt Nam chúng ta như thế nào, nhưng mà ở tình hình của Italia và tình hình của châu Âu á, thế thì có một cái sự phân chia về cái quan điểm rất là mạnh. Đó là một nhóm người á thì có cái niềm tin vào vaccine, họ tin vào sức mạnh của vaccine để có thể bảo vệ họ. Còn một số nhóm người còn lại á thì họ không muốn dùng vaccine. Họ nghĩ rằng vaccine thì không có cái tác dụng gì cả, họ không dùng vaccine. Họ nói vaccine là chỉ là giả thôi, chỉ là lừa thôi, họ không muốn dùng vaccine. And it is so strong that whenever people meet each other, this is the first thing they asking each other: are you vaccinated or are you not vaccinated? There's a strong identification to your ID or view or position. Và cái điều này á, nó mạnh tới mức mà khi mà người ta gặp nhau á, là điều đầu tiên người ta hỏi đó là người ta hỏi rằng á, là bạn thì là dùng vaccine hay là bạn là cái người không dùng vaccine. Cái điều này nó rất là mạnh và nó mạnh ở trong cái sự nhận định của chúng ta, cái sự dính mắc của chúng ta về cái người đó. So it's very easy to see the difference between the people or to see the opposition or the contradiction. What I want to do also is to show there is a common point. We have something in common in whatever group we are. Và nó rất là mạnh trong cái sự trong cái sự nhận biết, hay là mình cho rằng hay mình nghĩ về cái người đó, và nó là mạnh lắm trong cái nhìn nhận cái quan điểm. Mình muốn biết rằng người đó thì là ở trong cái nhóm là ủng hộ vaccine hay là cái người đó thì không ủng hộ vaccine. Và ở đây thì sư muốn nói về cái suy nghĩ thông thường, cái quan điểm, một cái đời thường của chúng ta rất mạnh về một cái điều gì đó, về rằng là ta là thuộc trong cái nhóm người này hay ta là thuộc trong cái nhóm người kia. So whatever is the group you are in, which is sure is there is fear or reject in your mind. Either you have the fear or reject for the COVID-19 that makes you believe that the vaccine may protect you. Either you have fear or reject for the vaccine that you believe is going to harm you. Is in whatever is the object, we are in both groups experiencing the fear and reject. Và cho dù chúng ta ở trong nhóm nào, cho dù là chúng ta ở trong cái nhóm mà chúng ta ủng hộ, chúng ta tin vào vaccine, hay là chúng ta ở trong cái nhóm là chúng ta nghĩ rằng vaccine thì không giúp được cho bản thân mình, cho dù chúng ta ở trong một cái nhóm nào đi chăng nữa thì nó cũng là cái
cái thực hành cái động thái của cái sự lo lắng, sợ hãi và cái sự chối bỏ ở trong đó. Nếu như mà chúng ta theo cái vaccine hay là chúng ta không theo vaccine, chúng ta cũng đều có cái sự sợ hãi hay là sự chối bỏ trong cái lựa chọn hay là trong cái mong muốn đó của chúng ta. So in the society ways, it will be like this. If we have a view or opinion, we will fight for it and we will try to impose it to other people. You are very sure that your view or your opinion is right and correct, and you don't accept, you don't admit, you don't understand why someone else don't share your view or opinion, and you would try by any way to force other people to think or to do as you do. This is society way. Và đấy chính là cái cách của đời thường, cái cách trần thế, cái cách của thế tục. Cách của thế tục đó là chúng ta sẽ, khi mà có một cái điều gì đó, chúng ta sẽ có một cái quan điểm về nó, rằng nó là thế này hay nó là thế kia, và rằng chúng ta dựa vào cái suy nghĩ của mình, cái quan điểm của mình, rằng nó là thế này, nếu như mà nó là thế này thì đây là quan điểm của tôi, và rằng là chúng ta sẽ có thể là đấu tranh, hoặc là chúng ta sẽ lập luận, hay là chúng ta sẽ bảo vệ cái quan điểm này của mình. Và cái quan điểm của người khác khi mà nó khác mình, hoặc là chúng ta sẽ tìm cái cách mà thuyết phục người khác, hay là chúng ta sẽ đấu tranh, hay là chúng ta sẽ muốn người khác cũng như mình, và chúng ta sẽ suy nghĩ, chúng ta sẽ có cái quan điểm thế này hoặc là thế kia, và cái quan điểm nó sẽ có sự khác nhau. Đó là cái nhìn của thế tục, rằng là nó là như thế, đó là cái nhìn, đó là cái cách thế gian. Now, as a meditator, we need to be mindful to what is happening in our mind, and we need to clean and purify and keep our mind stable and pure. This is the meditation way, the meditator way of using the situation. So right now, what is in the mind of people from our group or the other group is the fear and reject. And it means the fear and reject is our real enemy, not the other group, not the idea or the object, but what is really harming us in the moment and what make us maybe do wrong action is our fear and reject. So this is what we need to be concerned about, not about other people, not about other view, but about what is happening in our mind. Và là một thiền sinh hay là một cái hành giả, một cái người thực tập thiền, thì bây giờ chúng ta cần phải có một cái nhìn nhận khác. Chúng ta cần phải thực hành theo cái cách mà một thiền sinh nên nắm bắt và nên thực hành theo. Đó là chúng ta cần phải nhận biết những gì diễn biến trong thân tâm của mình, trong tâm trí của mình. Bất kể mà chúng ta ở bên nhóm là theo vaccine hay là chúng ta ở trong cái nhóm phản đối vaccine, thì điều đó nó không quan trọng, bởi vì vấn đề nó không phải là ở đó, mà vấn đề nó chính là cái sự chối bỏ của chúng ta, cái sự phản kháng trong tâm trí của chúng ta. Cho dù chúng ta ở trong nhóm nào thì cái động cơ nó cũng ở trong đó, nó cũng có cái sự sợ hãi, bị thôi thúc bởi nỗi sợ, sự lo lắng, sự sợ hãi, sự chối bỏ, sự kháng cự. Và chính cái sự kháng cự đó nó mới là cái enemy, nó mới chính là cái kẻ thù của chúng ta. Cái sự phản kháng, cái sự chối bỏ, sự chống đối ở trong tâm của mình đó, nó mới chính là kẻ thù của chúng ta, nó mới là nguyên nhân tạo ra vấn đề, chứ nó không phải là nhóm này nhóm kia, hay người này người kia, hay là cái quan điểm của người kia, hay là cái này hay cái kia, mà là chính là những cái diễn biến ở trong tâm của chúng ta. Và là một cái hành giả đó, chúng ta cần phải thực hành chánh niệm để chúng ta nhận biết cái diễn biến ở trong tâm của chúng ta, để chúng ta trải nghiệm, để chúng ta sử dụng trong cái cuộc sống, thì với sự không bị sợ hãi, không bị chối bỏ, không bị phản kháng. When I come into this room in the morning, it's dark and there is a cat that stay in the room, and this cat is
very clever, because even the door is closed, he can enter. He's very clever cat. But when I come in the room in the morning, he is very surprised and he got strong fear. Then he starts to jump everywhere, he tries to climb the walls. It's complete nonsense because he has fear. He cannot think anymore. He cannot use anymore his intelligence. In a normal time, when he has no fear, he can go everywhere, he can find his way, he can go in a closed room, he can escape the closed room. But when he got fear, he behaved like a mad. So this is the way we are behaving now because we have fear. So we should understand that the fear is the first problem we have to solve, not other people's opinion of you. Chẳng hạn như là nếu mà có một con mèo khi mà nó vô trong cái phòng này nè, con mèo nó có thể dễ dàng chui vào trong cái phòng này, nó có thể biết cái cách mà thậm chí là mở cái cửa để mà đi vào trong cái phòng này á. Nhưng mà khi mà nó đi vào trong cái phòng này rồi á, và đột nhiên á, là sư mới bước vào, mới mở phòng vào thì con mèo nó rất là sợ hãi. Nó rất là sợ hãi, thì khi nó giật mình, nó thấy có người biết nó ở đây, nó sợ hãi thì nó sẽ nhảy lung tung, hoặc là lúc đó nó không còn giữ bình tĩnh nữa. Nhưng mà nếu như á, mà bình thường á, thì nó có thể đi vào và nó có thể đi ra, nó biết cách mở cửa ra đó, nó biết cách rất là tự nhiên, nó thông minh lắm. Nhưng mà lần này thì nó lại không như vậy. Bởi vì sao? Bởi vì nó đang sợ hãi. Khi nó đang sợ hãi á, thì nó nhiều khi nó chưa biết đường, biết chỗ đi, mà nó vẫn cứ nhảy, nó tìm cái cách chạy nhảy cái đã. Nó thực hành, nó cử động, nó giống như là một người điên. Thế thì ở đây sư cũng nói như vậy, có nghĩa rằng á, là cái kẻ thù hay là vấn đề trước hết của chúng ta đó là nỗi sợ ở trong mình. Cái nỗi sợ đó nó thôi thúc chúng ta, nếu như chúng ta không hay biết, nếu chúng ta không giải quyết cái nỗi sợ ở trong lòng của chúng ta thì đó mới là vấn đề. Cho nên điều đầu tiên không phải là chúng ta đi giải quyết một ai đó, giải quyết một điều gì đó, tìm kiếm một cái điều gì đó hay là một cái điều gì đó, mà là đầu tiên là phải giải quyết cái nỗi sợ ở bên trong mình. Now, why do we have fear or reject? Is because we have a strong attachment. We don't want to lose what we have. We are afraid to lose what we have. We are afraid not to get anymore what was so pleasant or what we appreciate before. So in both groups, we have another common point is attachment. We don't want to lose some type of life or some type of comfort or whatever we are losing in the situation now and that we are attached to. So this is what we also should understand, not understand only about division. We should understand about what is similar in us. Actually, we look like opposites, but the same reject and fear, the same attachment. This is what we have. Object is not important. We are the same. We are not divided. Tại sao mà chúng ta lại sợ hãi? Chúng ta sợ hãi là bởi vì chúng ta chối bỏ và chúng ta dính mắc. Cái sự dính mắc, cái sự chối bỏ, nó chính là cái nguyên nhân tạo ra sự sợ hãi. Sự dính mắc ở đây đó là gì? Đó là chúng ta sợ mất đi cái mà chúng ta đã có, hay là một phần trong cái cuộc sống của mình. Bất kể một cái gì đó mà chúng ta có, chúng ta thích nó, chúng ta trân trọng nó, chúng ta muốn nó. Bây giờ chúng ta sợ mất nó. Khi chúng ta sợ mất nó, chúng ta sợ mất nó, cho nên chúng ta không muốn mất nó, chúng ta dính mắc ở đó, cho nên chúng ta mới sợ. Cái nỗi sợ là bởi vì chúng ta không chấp nhận, hay là chúng ta không đủ cái sức mạnh để mà chấp nhận nếu như mà cái gì đó đã mất đi, sẽ mất đi. Chúng ta sợ hãi cái sự mất đi đó, cho nên rằng là chúng ta nỗi sợ nó xuất hiện. Thế thì ở đây tương tự như vậy á, cho dù chúng ta ở bên cái nhóm ủng hộ về vaccine hay là cái nhóm không đồng tình, không sử dụng vaccine, chúng ta mới nhìn chúng ta thấy rằng có vẻ như là chúng ta khác biệt nhau, có cái sự khác biệt ở đây, hay là có cái sự phân chia ở đây,
có sự khác biệt ở đấy, nhưng thực tế là không có cái gì khác biệt ở đấy cả, không có sự phân chia ở đấy cả, mà tất cả chúng ta, cho dù ở nhóm này hay nhóm kia, chúng ta cũng đều có cái sự chối bỏ, đều có cái sự sợ hãi, đều có cái sự dính mắc, sợ mất một cái gì đó, sợ mất đi một phần của cuộc sống của mình, sợ mất đi cái điều kiện tốt đẹp, sợ mất đi. Chính cái điều đó làm chúng ta hốt hoảng, và cho dù ở nhóm nào chúng ta cũng có cái sự dính mắc hay là cái sự chối bỏ khác nhau. Và đó là vấn đề của con người của chúng ta. Chúng ta cần hiểu điều này. Nó không phải rằng là đối tượng này hay đối tượng kia, nhóm này hay nhóm kia, vấn đề này hay vấn đề kia, mà nguyên nhân sâu xa đó là vì chúng ta dính mắc vào một đối tượng nào đó, chúng ta bị chối bỏ hay là bị dính mắc vào một đối tượng nào đó, khiến chúng ta sợ hãi và khiến cho chúng ta gặp rắc rối. And eventually, if there is fear and reject or attachment, it is because there is misunderstanding or wrong view or ignorance. This is also our common point. Whatever group you are in, whatever is your position or your belief, is most probably based on ignorance or wrong view. So this is what we all should try to correct. Not trying to change the condition or the outside object of people view, trying to change our own wrong understanding. Tại sao mà chúng ta lại có sự chối bỏ hay là sự dính mắc hay là nỗi sợ hãi về điều này và điều kia? Bởi vì chúng ta có cái sự hiểu sai hay là cái sự vô minh của chúng ta. Bởi vì chúng ta bị mê lầm cho nên chúng ta sẽ tưởng là nhóm này nhóm kia, việc này việc kia, cái này cái kia, quan điểm này quan điểm kia. Như vậy chúng ta phân biệt điều này điều kia, vật này vật kia, nghĩ rằng là điều này điều kia, cái đó thì thế này, cái đó thì thế kia. Cái quan điểm của chúng ta như vậy, tất cả những cái nhìn nhận của chúng ta như thế là bởi vì do chúng ta dính mắc, bởi vì do chúng ta vô minh mà ra, chúng ta hiểu sai, hiểu nhầm. Và vấn đề ở đấy không phải là chúng ta hãy cố gắng thay đổi cái điều kiện, dùng cái này dùng cái khác, tìm cái này tìm cái khác, không phải là cố gắng đi thay đổi cái môi trường hay là những cái gì mà chúng ta có, mà chúng ta hãy cố gắng trước hết là hãy thay đổi cái nhận thức của mình, thay đổi cái tâm trí của mình, nhìn ra được cái vấn đề. Đó là điều đầu tiên chúng ta nỗ lực để làm. Actually, everything we experience right now, our body, our mind, our seeing, our hearing, our experiences, everything is conditioned from the past condition. That's what we need to understand. That if I see now the world with my eyes and my understanding of the experience is conditioned by my own karma, my condition, and this result is unchangeable because the past conditions are past and we cannot change anymore. So what I experience right now is a result that I cannot change. That I need to understand is just the law of cause and effect. What I'm doing right now, my reaction or my action, is creating the future. But what is done is past and cannot be changed anymore. So also, our perception of the world right now, or our vision, or our view, or idea, coming from our own condition, past condition, and it's not right or wrong, it's just this condition in the past give a result now. My understanding of my vision of the world now is conditioned by my own condition, and it will be different from one person to another person. So it's completely useless to fight against each other perception of the world, because
each person will be able to see only through his eyes and only through his past condition results. So we need to understand this is not absolute reality we experience now. Our idea about what is happening now is just a created understanding. And the absolute reality of Namarupa is happening is also just the law of cause and effect. Not good or not bad, not right or not wrong, just the law of cause and effect. This is, with this right understanding, there will be no fighting for what is right or what is wrong, what I should do or what you should do. This is a way to solve the problems in our mind, not in outside. Tất cả những gì chúng ta trải nghiệm ngay bây giờ, những gì chúng ta nhìn thấy, chúng ta nghe thấy, chúng ta cảm nhận được, tất cả những gì chúng ta trải nghiệm trong cái khoảnh khắc này, trong cái lúc này, đây chính là những cái kết quả. Những cái kết quả nó được duyên từ trong quá khứ. Chúng ta cần phải hiểu rằng là tất cả những gì chúng ta hiểu trong lúc này, trong ngay bây giờ, đó là nó bởi vì những cái nhân và quả, những cái nghiệp của chúng ta ở trong quá khứ khiến cho chúng ta có được cái trải nghiệm ngay bây giờ trong cái khoảnh khắc của hiện tại. Và tất cả những gì chúng ta nhìn thấy, chúng ta trải nghiệm đấy, nó chính là quả. Và quả này được hình thành bởi những nhân trong quá khứ mà duyên tạo ra thành cái quả trong cái khoảnh khắc này. Chúng ta không thể thay đổi được. Đó, tất cả chỉ là nhân và tạo ra quả mà thôi. Kể cả những cái tâm nhìn của chúng ta, những quan điểm của chúng ta, những cái nhận dạng của chúng ta, những cái suy nghĩ của chúng ta, nó không phải là đúng, nó không phải là sai, mà là những cái nhìn nhận của chúng ta. Chúng ta có những cái nhìn nhận như vậy, chúng ta có những cái tâm nhìn như vậy, chúng ta có những cái ý nghĩ như vậy, bởi vì nhân và quả trong quá khứ khiến cho chúng ta có cái ý thức, có cái nhận thức, có cái nhìn nhận về thế giới như cách mà chúng ta đang nhìn nhận bây giờ. Và đó cũng chính là cái nguyên nhân làm sao mà mọi người lại khác nhau như vậy. Người này thì nghĩ thế này, người kia thì nghĩ thế kia, kia lại có cái tầm nhìn như vậy. Tất cả đó đều là những cái kết quả của những điều mà đã được tạo ra trong quá khứ. Và chúng ta cần phải hiểu điều đó. Chúng ta cần phải hiểu rằng là cái cách chúng ta nhìn nhận thế giới, cách chúng ta trải nghiệm là khác nhau. Nó không phải là một cái gì là cả một cái sự thật tế tuyệt đối về cái vấn đề là quan điểm về đúng sai. Nó không phải là sự thật tuyệt đối, bởi vì những cái quan điểm, những cái ý nghĩ, những cái ý tưởng của chúng ta nó được duyên từ trong quá khứ mà tạo thành, đó là sự thật tạo tác. Chúng ta cho rằng như vậy, cho nên là chúng ta không nên cho rằng đó chính là đúng, là sai, là thực tế một cách thực sự. Đó không phải là thực tế tối hậu, không phải là thực tế một cách thực sự. Cái thực tế thực sự chỉ là cái danh và sắc, hay thân và tâm trong cái khoảnh khắc này chúng ta trải nghiệm được. Trong cái khoảnh khắc này, đó chính là cái thực tế thực sự. Nhưng mà cái thực tế thực sự này thì nó lại được tạo ra bởi nhân và quả. Cho nên rằng nó luôn luôn thay đổi, luôn luôn biến đổi. Còn những cái mà đúng và sai, là quan điểm, là cái tầm, là thế này thế đó, chính là cái sự thực tạo tác do duyên khởi mà chúng ta nghĩ rằng như thế, chúng ta có quan điểm như thế. Nó không phải là sự thật thực sự, nó là sự thật tạo tác mà thôi. Cách chúng ta nhìn khác nhau, vân vân. Còn những cái sự thực sự thì nó là danh sắc khởi lên, thì nó không có đúng sai, không có quan điểm. Nó chỉ là nhân và quả để chúng ta có được những cái trải nghiệm như vậy. Cho nên là đúng hay sai, thế này thế khác, nó không phải là điều chúng ta tập trung vào. Điều chúng ta nên tập trung vào đó là tâm trí của mình, phần gì ở bên ngoài, mà chính là những gì bên trong, là cái mà mình cần phải điều chỉnh và sửa chữa và phát triển.
absolute, we definitely have the same common point, is Namarupa. We are just Nama and Rupa. We're thinking, I am a man, I'm a woman, I am for vaccination or I'm against vaccination. I have this view or that view, but in absolute, you just Namarupa, other people also just Namarupa. Your experience conditioned just the law of cause and effect. And for other people also just the law of cause and effect. If there is this right understanding, there will be no fighting to try to impose our view to other people. Because of grasping our view, because of misunderstanding I and my view, they will be fighting for my view and my opinion, or what I think is right, or what I think is wrong. So we need to cure the cause, not to fight the result. This is the only way to get out of the problem. Tất cả những gì là sự thật tuyệt đối chính là danh và sắc, hay là thân và tâm. Những cái trải nghiệm thân tâm trong khoảnh khắc của hiện tại mà chúng ta trải nghiệm được, đó chính là cái sự thật ngay trong hiện tại này. Và cái sự thật này á thì nó là được chúng ta trải nghiệm cái sự thật này ngay trong khoảnh khắc này bởi vì nhân và quả trong quá khứ. Còn mà những cái ý nghĩ rằng là người này hay người kia, vật này vật kia, hay là vaccine, hay là covid, hay là cái gì đó, hay là một cái điều gì đó, tất cả cái đó chỉ là sự thật tạo tác do mình đặt tên nó, mình cho nó là như thế. Đó là sự thật, đó chỉ là sự tạo tác thôi, sự tưởng tượng của mình, chứ không thực tế không có cái sự thật như vậy. Chỉ có cái sự thật trong khoảnh khắc hiện tại là danh và sắc là những gì chúng ta trải nghiệm ở đây, những gì chúng ta trải nghiệm ngay trong cái thời điểm này, khoảnh khắc này, nó lại là có cái nguyên nhân từ trong quá khứ. Do đó bây giờ không phải là cái mà chúng ta nghĩ rằng là chúng ta nghĩ rằng là tôi nghĩ như thế này, hay điều này nó như thế này, cái quan điểm đó hay cái điều đó, hay cho rằng chấp chặt như thế, thì cái vấn đề chấp chặt rằng tôi nghĩ như thế và chúng ta lại đi bảo vệ cái suy nghĩ đó của ta, chúng ta dính mắc vào cái tôi, cái ta, cái tôi cái ta đó là do mình tạo ra thôi. thực tế thực tế tối hậu thì không có cái tôi cái ta như vậy, chỉ là danh và sắc, người khác cũng là danh và sắc, cho nên rằng là chỉ có danh và sắc sinh khởi, và những gì chúng ta trải nghiệm là do nhân và quả của chúng ta trong quá khứ. Không có cái ta, cái tôi nào, không có cái ý kiến nào là của ta, của tôi như vậy. Mà nếu chúng ta không biết được điều này, chúng ta sẽ bảo vệ đây là quan điểm của tôi nghĩ như vậy hoặc nó phải như thế, và chúng ta sẽ đánh nhau, chúng ta sẽ tranh luận, chúng ta sẽ giành giật nhau, chúng ta sẽ mâu thuẫn với nhau. Cho nên á, điều chúng ta cần làm là chúng ta cần phải nhận ra được cái sự thật, nhận ra được cái chân lý, và điều chúng ta cần làm đó là thay đổi cái nguyên nhân, chứ không phải đi tìm cái kết quả hay là đi thay đổi cái kết quả, mà chúng ta cần phải thay đổi cái nguyên nhân. Even the judge in the court, he will understand there is cause and effect. If you have a man who do some illegal action, let's say maybe he's beating the children, or he's alcoholic and do some mistake because of that. If the judge know that this man as a child has been having difficulty because his own father was drinking, or maybe his father was beating him, the judge will understand, oh, this man is acting like this because he had such a condition. So we also need to understand like this. Even if someone may do harm to us, there is condition behind it. In some condition, maybe even our own mistake in the past. We don't know about all what happened in the past lives. But for sure, there is condition now that this person is doing this action.
we should also have compassion and forgiveness. Maybe we are also involved in the cause. Maybe we have been in a past life doing something bad to this person, that this person now have the intention to harm us. So need to understand cause and effect and have forgiveness and compassion. Forgive and forget whatever is happened in the past and what is the result in the present. Nếu như mà trong một cái trường hợp có xảy ra trong một cái gia đình rằng là cái người cha thì đánh con, người cha thì uống rượu say xỉn rồi đánh đập con, thì cái điều này nó không có tốt. Và nếu như cái điều này thì nếu mà ra tòa thì họ sẽ phán quyết cái người cha, họ sẽ nói rằng là cái người cha thì là đã làm cái điều không tốt, và cái điều đó thì thật là xấu và đã tạo ra một cái điều kiện như thế, ảnh hưởng đến con như vậy, và những hành động đó là sai. Thì thì mọi người thấy như thế và pháp luật sẽ xử lý như thế. Nhưng mặc dù cái điều đó sẽ xảy ra như thế, và đúng là cái hành động của người cha như vậy là bất thiện. Tuy nhiên ở đây khi mà chúng ta là cái người con, hay là giả sử chúng ta ở trong một cái hoàn cảnh mà chúng ta gặp những cái điều khó như vậy, có những người đối xử tệ với ta như vậy, hoặc là có cái chuyện gì đó xảy ra với ta như vậy, có cái khó khăn gì xảy ra với ta như vậy, chúng ta cũng cần phải nhớ về nhân quả. Cái mà chúng ta đang trải nghiệm ở đây ngay bây giờ, cái khó khăn đó, cái đau khổ đó, nó có những cái lý do trong quá khứ, có thể là thậm chí là trong cái kiếp sống trước ta đã đối xử với cái người này không tốt, ta đã có thể đánh đập người này, hoặc là có thể cư xử không tốt, hay là với một ai đó mà nay ta lại phải chịu được, phải chịu ngược lại cái thống khổ này, cái trải nghiệm cái đau khổ, cái khó khăn này. Cho nên rằng là chúng ta phải thực hành từ bi, chúng ta phải tha thứ. Điều chúng ta cần làm đó là chúng ta thay đổi cái nhân, chứ không phải là thay đổi cái quả. Là chúng ta cần phải quay vào chính mình, tha thứ cho điều này, muốn ra khỏi cái điều này, quên đi cái điều này, xả ly khỏi cái điều này, muốn khỏi cái việc mà chúng ta đang bị đối diện đây. Đó là cái điều chúng ta cần làm, là thay đổi vào cái nhân. Have you ever done some mistake, like behaving not very nicely, or maybe speaking to someone very roughly, or even maybe more something worse, because that day you have had a difficult day, you have had a fight with your wife or with your father or with your brother, and then you are in a bad mood, and then you act in a bad way with another person who come to tell you something or ask you something. I think we all experience time when we can see we didn't do the right thing or the perfect thing because of our own issue to deal with our emotion or condition. So if you can understand this process in a simple problem or a simple situation, you can understand this process is also working for a bigger situation, a worldwide situation. There is a combination of all this, which is just fear, attachment, ignorance, wrong understanding. So this will always happen. It has always been happening, not only now. We need to understand this law of cause and effect. We cannot fight against the law of cause and effect. It will be always so. If there is unwholesome action or physical or mental or verbal, there will be unwholesome result. So the law of cause and effect will go on with
wholesome or good action, verbal, physical, or mental, there will be wholesome results. What we need to fight against is just the ignorance, the attachment, and the fear or aversion or reject that are destroying our understanding. Và có bao giờ chúng ta đã như vậy hay chưa? Chúng ta đã trải qua những cái khó chịu của bản thân mình. Chúng ta khó chịu với người này, hay là chúng ta nóng giận với người kia, hay là chúng ta nói những cái lời nặng lời với người này hay người kia. Chúng ta khó ngủ, hoặc là chúng ta bị vì một cái giận nào đó, hay vì một cái khó chịu nào đó mà chúng ta đang ở trong một cái trạng thái khó chịu đi, rồi bởi vì trong cái trạng thái đó khó chịu đó thì chúng ta lại khó chịu với một người khác, chúng ta nói những lời khó chịu, hay chúng ta cư xử một hành động bất thiện, nóng giận, hay là nói một cái cách thô lỗ, thô bạo với những người khác. Chúng ta đã trải nghiệm cái đó chưa? Có lẽ là chúng ta đã từng trải nghiệm những cái điều như thế. Và ở đây thì một cái câu chuyện như vậy, một cái tình huống rằng là mình khó chịu với người khác như vậy, nhưng mình có thể khái quát hóa lên rằng để chúng ta nhìn ở trong mọi cái khía cạnh của chúng ta, là chúng ta cần phải thức tỉnh về cái việc mà mình gây ra những cái khó chịu hay những cái bất thiện trong ý nghĩ, trong lời nói và trong cái hành động của mình đến với mọi người. Và chúng ta cần phải nhớ về cái luật nhân và quả, để rồi chúng ta cần phải chú ý đến cái sự dính mắc và cái sự chối bỏ của mình. Thực ra thì những cái duyên khởi để mà tạo ra những cái nhân và quả thì nó luôn luôn xảy ra. Những cái nhân và quả nó luôn luôn xảy ra, chúng ta luôn luôn đối diện với những cái điều khó hoặc những cái cảm giác khó chịu, vân vân. Nhưng chúng ta không thể chối bỏ, chúng ta không thể chống lại, chúng ta không thể từ chối, khước từ những cái điều xảy ra đối với mình. Và chúng ta càng chối bỏ, càng khước từ, càng chống lại thì tạo ra càng nhiều những cái bất thiện tâm trong ý nghĩ, trong lời nói, trong hành động của chúng ta. Do đó là lý do mà chúng ta cần phải thực hành chánh niệm, thực hành xả ly, để cho tâm của chúng ta, để cho thân tâm của chúng ta được chánh niệm và được an ổn, và tránh khỏi những cái phiền não, cái ô nhiễm, cái lậu hoặc của chúng ta trước những cái pháp là nhân và quả đang diễn tiến. So, also because of the law of cause and effect, you will have your own idea or position, and this also you cannot reject. Just you should detach from the idea this is right or wrong, because you may be sure that what you're thinking is right, that maybe your intention is to protect the others, either by vaccinating or by not vaccinating. In absolute, it doesn't exist, and if you keep on thinking or trying to reassure yourself that what you are doing is right, is you are wasting your time in creating more and more illusion. Only when you work on your attachment, on your ignorance, then you will be right. Whatever action you are doing, no matter how much people believe you are right or wrong, as long as you do it with attachment, you will be wrong. This is the only thing we should really concern about. Accepting that whatever we are doing, as long as there is a wrong idea, understanding of I or mine, on attachment, on reject, we will be wrong. So give up the idea that you're going to be right if you choose this way or that way, and just focus on purifying the mind. This is the way to be right for sure. Bởi vì nhân và quả, cho nên chúng ta tự nhiên là chúng ta sẽ có những cái quan điểm riêng của mình, hay là những cái nhận định về cá nhân, những cái nhận thức về cá nhân của chúng ta đều có, những quan điểm riêng của chúng ta là đều có, những suy nghĩ của chúng ta là đều có.
cái đó nó có là do duyên khởi, là do nhân và quả. Cho nên bây giờ chúng ta có những cái ý nghĩ như vậy thế này, khi mà chúng ta, nhưng mà nếu chúng ta cứ hành động hoặc là cứ nắm chặt những cái suy nghĩ như thế, quan điểm như thế, thì chúng ta đang hành động trong cái sự vô minh. Chúng ta đi bảo vệ cái quan điểm của mình, chúng ta đi tranh luận cái quan điểm của mình, mặc dù chúng ta thấy rằng cái điều này là tôi đang nói cái điều này, hay tôi đang thể hiện cái điều này là để tôi bảo vệ cho mọi người. Nhưng mà cái hành động trong cái sự dính mắc về ta, về tôi, về quan điểm của ta, của tôi như thế, nó cũng là tạo ra cái đau khổ, nó cũng là cái sự dính mắc chấp chặt đó, nó cũng là bất thiện, và nó cũng sẽ tạo ra đau khổ. Và bạn không thực sự là hành động theo một cái sự thật tuyệt đối được, sau cái sự tận cùng được, sau cái thiện thiện tâm mà vô nhiễm được, khi mà chúng ta vẫn còn dính mắc rằng tôi nghĩ như thế này, suy nghĩ quan điểm như thế này, và khi mình hành động trong cái sự chấp chặt, hay là sự chối bỏ, hay là cho rằng ta như thế, ta nghĩ như thế, hoặc là hành động vì cái sự sợ hãi, sự chấp chặt, sự chối bỏ, thì những cái hành động mà có sự dính mắc, có sự chối bỏ, có sự chấp chặt, có cái sự sai lầm về cái nhìn về tôi, về ta như thế, thì cho dù bạn ở cái quan điểm nào, cho dù bạn làm cái gì thì cái pháp đó nó đều là cái pháp không hoàn hảo, bất thiện, đều có bất thiện, và đều là sự hành động của vô minh. Chúng ta cứ đi bảo vệ cái quan điểm của mình, đó là vô minh. Chúng ta cho rằng cái ý nghĩ như thế hoặc là phải như thế, mà chúng ta dính mắc chấp chặt ở đó, rồi đi thực hành cố gắng, rồi đi bảo vệ cái đó, đó là đều là cái hành động của vô minh cả. Cho nên điều đầu tiên là chúng ta cần phải nhận ra sự thật, cần nhận biết được chúng ta sẽ có cái nhân quả, đó là những cái ý nghĩ của chúng ta nó cứ ra, và cái quan điểm của chúng ta cứ có, nhưng hãy nhận biết đó chỉ là quan điểm mà thôi, đó chỉ là ý nghĩ mà thôi, không chấp chặt nó để không vận hành theo như thế. Rồi chúng ta cũng có những cái suy nghĩ về ta, về tôi, nhưng chúng ta cũng cần phải nhận biết, và từ cái sự hiểu biết chân thật như thế mà dần dần chúng ta tháo gỡ đi được cái dính mắc, cái vô minh, khi chúng ta hành động, nghĩ, nói và làm trong cái sự không bị si, tức là không bị vô minh, không bị dính mắc, không bị chấp chặt, không bị chối bỏ, thì cái hành động đó mới là cái hành động thiện lành, và hành động đó mới là cái cách mà chúng ta giúp được chính mình. So whenever you are doing something, try to be doing only without attachment and ignorance, without the idea that I'm right, I'm wrong. When you are experiencing, just experiencing only, without the idea that I or mine, fair or unfair. When you are using, just using only. When you are knowing, just knowing only. Then there will be no much to worry about created truth. Just doing only. Và do đó thì chúng ta thực hành chúng ta trải nghiệm chúng ta hãy chỉ thực hành mà thôi, chỉ trải nghiệm mà thôi, chỉ hay biết mà thôi. Nếu chúng ta biết thì chỉ hay biết mà thôi, tức là chúng ta thực hành trong cái sự xả ly, không bị dính mắc mà cũng không bị chối bỏ. Chúng ta biết thì cũng biết mà thôi, chúng ta đang biết cũng chỉ đang biết mà thôi, không chấp chặt vào đó, không bác bỏ điều đó. Chúng ta hành động thì cũng chỉ hành động mà thôi, không dính mắc, không chấp chặt vào đó, cũng không bác bỏ một cái điều gì đó. Chúng ta thực hành, chúng ta nói, chúng ta nghĩ, cũng chỉ nói, chỉ nghĩ, chứ không phải rằng tôi đang nói cái này là tôi nghĩ, không chấp chặt vào tôi. Như vậy chỉ nói mà thôi, nói chỉ nói mà thôi, nghĩ thì chỉ nghĩ mà thôi, suy nghĩ chỉ suy nghĩ mà thôi, không cho rằng đó là chân lý, điều ta nói là điều chắc chắn đúng, hay điều ta nói là đúng. Chúng ta không chấp chặt, không chối bỏ, mà thực hành chỉ để thực hành mà thôi, hay biết chỉ hay biết mà thôi, trải nghiệm chỉ là trải nghiệm mà thôi.
cái sự không dính mắc, không chối bỏ. Okay, we will stop now. Yes. Và bây giờ chúng ta ngưng ở đây nhé. Xin mời chúng ta cùng nhau mở